Chào mừng bạn đến với kênh Pink Styles. Cả hai bên đều đã chuẩn bị tinh thần cho trận đấu kéo dài 6-7 ván. Đây chắc chắn là một cuộc đối đầu toàn diện, quyết chiến đến cùng. Đúng vậy. Cũng như việc tham gia China National Game lần thứ 3 này. Wang Chuqin đã tham gia China National Game lần thứ 3 rồi. Các vị anh hùng đều khát khao giành lấy kỳ chân huy chương này. Thực tế, ở thời điểm quyết đấu, Wang Chuqin cần phải thể hiện sự dày dặn kinh nghiệm và sức mạnh tổng thể hơn. Lối đánh của hai kiếm khách này cũng đều hơi nghiêng về hệ thống phản công và phòng thủ. Lần này cũng vậy. Họ đã triển khai hai cú giao bóng và đỡ bóng ngắn đầu tiên. Dẫn trước 3 điểm nhưng lại để mất liền 4 điểm. Có vẻ như đã có một pha tấn công giành điểm không cần thiết. Lực lượng đã có sự chuyển biến. Trận đấu này, huấn luyện viên Sang Yang của Sai Tiêm trước đây cũng từng là cựu tuyển thủ quốc gia lừng danh. Đúng thế. Ái chà. Ván đấu cuối cùng này, Wang Chuqin đang liên tục ghi điểm, như cuồng phong quét lá. Đúng vậy, vì Fan Zhenong tiểu béo đang dẫn trước 5-3. Sau đó đột ngột bị dẫn ngược 9-5. Rồi, tiếp theo là cuộc so tài ở ván thứ 2 của hai cao thủ. Trong tình huống đang dẫn 5-3, anh ấy lại thua liên tiếp và bị dẫn ngược 9-5. Cảm giác vẫn là một pha bóng tuyệt vời. Tôi nghĩ rằng trong ván đầu tiên, Fan Zhenong đã hơi bị choáng ngợp trước độ xoáy và uy lực từ Wang Chuqin, đặc biệt là về mặt tốc độ. Vẫn có cảm giác Wang Chuqin nhanh hơn một bậc. Đây là màn giao đấu giữa các cao thủ. Tôi tin rằng họ sẽ sớm thay đổi được cục diện này thôi. Ây da, pha giao bóng dài rất nhẹ nhàng. Wang Chuqin đã tận dụng cơ hội vặn trái. Một ván đấu kịch tính.
发长一点，怕王楚钦过来拧拉。哇！Hai bên đã đạt đến trạng thái đỉnh cao. Tuyệt vời. Đây là trận đấu giữa một người tay trái và một người tay phải. Ở hai pha bóng đầu tiên, Wang Chuqin đã liên tục dùng sức mạnh đối chọi. Dù sao thì đây cũng là những cú đánh vào giữa bàn. Trước tiên dồn ép vào giữa, sau đó mới dạt về phía trái tay. Ối chà! Pha bóng này chạm mép bàn, quá hiểm hóc. Chất lượng phòng thủ của cả hai đều cực kỳ xuất sắc. Sự kiềm chế lẫn nhau đã được thiết lập. Chào mừng bạn đến với kênh Pink Styles, cộng thêm ván đầu tiên. Cầu này chắc đã có 3 điểm rồi. Hoàng tử Wang Chuqin đang đoán tâm lý, muốn tung tuyệt chiêu vòng người. Đối phương đã đoán được ý đồ vòng người đó rồi, liền tung ra một đường kiếm thẳng. Tưởng chừng kiếm đã phong ấn, Fan Zhenong dẫn 18, cú này quả thật lạ. Khiến cho tốc độ và chất lượng chiêu thức của Fan Zhenong giảm xuống. Cú giao trường kiếm đó ôi! Trong tình thế bị rơi vào thế hạ phong đó mà vẫn kịp thời truy sát, kéo điểm số về 9-10. Fan Zhenong tung ra một chiêu thức giao bóng biến ảo đột ngột, giành lấy điểm quyết định, vừa vào trận. Fan Zhenong đã đổi sang chiêu thức giao bóng cao, dẫn 1-0. Trong nhịp điệu giao và cướp bóng này, ắt hẳn có những điểm đột phá khác biệt. Về cơ bản, mọi chiêu thức đều xoay quanh vị trí trung lộ của Fan Zhenong. Điểm rơi của cầu vẫn được nhắm tới, rất có tính sát thương nha.
Ối! Cú đánh từ tốn hay cú giao cao đều khiến đối phương phải vòng người quá xa. Và xem kìa, nhịp điệu của Fan Zhendong thực sự rất tuyệt vời. Chàng không cần vận hết nội công, chỉ cần kéo quả bóng lên cao hơn một chút, hiệu quả thoát hiểm vẫn rất ổn áp nha. Liên tiếp tung chiêu phản kích vào trung tâm. Rồi cú trái tay cũng nhắm vào vị trí trung lộ khiến đối phương phải chùn bước. Đổi thành chiêu mở màn, đã kết thúc hiệp đấu thứ 3 này. Hai vị đại hiệp vẫn đang bám đuổi tỷ số, đặc biệt trong các chiêu thức ngay khi bóng vừa chạm bàn. Và cả những đòn phủ đầu tận dụng độ này của cậu, Wang Chuqin luôn tỏ ra nhanh hơn một bước, phát động chiêu thức nhanh như chớp, nhưng khi đọ sức ở những đường kiếm dài hơn. Hiện tại, Fan Zhendong lại có thể thắng tốt ở ván thứ 2 và thứ 3. Cả hai kiếm thủ đều đã lùi về hậu phương. Đúng rồi, cú kéo phải tay đối phải tay, điểm rơi kéo quá rộng rồi. Để xem đường kiếm biên nào. Ái chà, đẹp quá. Từng đường bóng đều như đã nhìn thấu chiêu thức của đối thủ. Cú giao bóng trấn áp của Wang Chuqin có điểm rơi cực kỳ xuất sắc. Đã đẩy đối thủ vào thế bị động rồi. Chàng đã kiên nhẫn chờ đợi, hơn nữa còn tính toán trước. Đó là một đường kiếm thẳng tắp. Sau khi thu phục điểm này, Wang Chuqin đã giải phóng được nội lực. Thật sảng khoái. Hiện tại hai vị cao thủ đang chiến đấu. Chào mừng bạn đến với kênh Pink Styles. Có vẻ như phải chờ nửa trên phân định vị trí vào chung kết rồi. Đòn chí mạng sắp sửa được tung ra, nửa dưới lại khai hỏa. Fan Zhendong tung ra cú đánh thần tốc 3-0, tựa như quét sạch chiến trường.
Điểm rơi của quả bóng kéo ra quá rộng, như kiếm khí lướt qua chiến tuyến phòng thủ. Cả hai đều đang dò xét, tìm cách bắt bài đường giữa, dò tìm yếu huyệt đối phương. Thuận tay giáng trả nghịch tay, một chiêu phản đòn tuyệt vời, nhanh như chớp. Một khi vận động viên thuận tay trái xoay người, đường chéo họ kéo ra góc sẽ cực kỳ mở, tựa như khai môn mà đón địch vậy, vô cùng nguy hiểm. Phan Zhendong đã kịp thời tung ra phản ứng thứ hai, nhanh như điện chớp, tránh được hiểm cảnh, nghịch tay đỡ đòn, gồng gánh thành công, hóa giải nguy cơ. Cao thủ đúng là cao thủ, tuyệt vời. Trực tiếp xoay người ra đòn, hiểm hóc như một lưỡi kiếm bất ngờ. Một đường bóng hay, phải gọi là một chiêu thức hoàn hảo. Quả bóng này cũng vậy. Phan Zhendong nhìn rõ động thái khởi động của Wang Chuqin để tung cú kéo, không sai một ly. Tốt lắm, thế trận đang nóng lên. Hai điểm vừa rồi, Phan Zhendong đã có những biến hóa bất ngờ trong ba đường bóng đầu tiên, thật khó lường. Dù sao thì bây giờ, bạn phải tăng tốc độ lên một chút, như thể cưỡi gió lướt mây, và chủ động tiến vào đoạn giao tranh giáp lá cà, quyết không lùi bước. Tỷ số 5-7 cho quả bóng này. Kẻ yếu thế đang cố gắng vươn lên. Nhìn qua ống kính quay chậm. Phan Zhendong đã chờ sẵn ở đây để tung chiêu rồi, như một kiếm khách mai phục. Quả này đã chờ sẵn mà vẫn không đoạt được. Thật đáng tiếc cho một cơ hội vàng. Lại là một quả bóng then chốt nữa rồi. Như sinh tử quan quyết định vận mệnh ván đấu. Hiện tại là 8-6 ở ván thứ tư, khoảng cách 2 điểm mong manh. Pha giao bóng hất cao, tựa như phi tiêu trên không, khó nắm bắt. Được rồi, thế trận lại đổi chiều. Hãy xem điểm rơi của cú giao bóng này. Xoay người tạt thuận tay rồi ép ngược về nghịch tay. Chiến thuật thật phức tạp. (70) Tiểu Nha, bạn đánh giá thế nào về 4 ván đấu đầy kịch tính đã qua? Hai người hiện đang hòa 2-2. Cuộc chiến cân tài cân sức đầy đau thương và quyết liệt.
Cả hai đang trong trạng thái hơi bị ép, như bị kẹt giữa hai ngọn núi, cần tìm lối thoát, bảo vệ đường bóng thẳng tốt, như che chắn yếu huyệt bằng tấm khiên vững chắc. Đều đã tung ra vài chiến thuật nhắm vào Wang Chuqin trước, mở đường cho những đòn sau. Đúng, nhất định phải nhắm vào bên trái nghịch tay. Đó là tử huyệt của nhiều kiếm khách, tức là khi đánh với người thuận tay trái trên phải, nhất định phải áp dụng chiến thuật tương tự đối với mọi đối thủ, giữ vững nguyên tắc chiến đấu. Đúng vậy, phải khiến đối thủ di chuyển liên tục, như đấu kiếm dưới mưa tên vậy. Nếu cứ đứng yên mà đánh, thì chất lượng bóng chắc chắn sẽ càng ngày càng cao hơn, càng khó đỡ hơn. Nhanh, đường chéo lại mở ra rồi, như cánh cổng mở to mời gọi đòn kết liễu. Điểm số này, Wang Chuqin đang gồng gánh, chống đỡ, ý chí thật kiên cường. Đáng nể, cú phản kéo của Phan Zhendong đã được tính toán kỹ lưỡng, một mũi tên bọc đường. Bóng dao có độ xoáy nhẹ và hơi trùng xuống, thật hiểm, đúng là chiêu thức cao cấp. Cú đặt ngắn qua lại có điểm rơi cũng quá rộng, mở ra cơ hội cho đối thủ phản công. Hiện tại, cuối ván thứ 5, tỷ số là 5-9. Wang Chuqin đang nắm lợi thế lớn. Bạn biết đấy, nhìn vào cuối ván thứ 5, thực ra có lúc tỷ số đã lên đến 6-5. Thế trận đã từng đảo lộn, thật khó tin, chỉ cách biệt một điểm thôi, nhưng lại là vực sâu thăm thẳm. Chào mừng bạn đến với kênh Pink Styles. Từ tỷ số 5-6 đến pha kết thúc 11-5, giữa chừng đã xảy ra biến cố gì? Trận chiến của hai vị cao thủ này chỉ xem ai ra chiêu dứt khoát hơn mà thôi. Chiêu thức liên hoàn, đường kiếm lượn lờ giữa không trung, xa gần khó đoán, không cho đối thủ đường thoát.
Đặc biệt là có sự giảm tốc độ đột ngột, đúng không nào? Cuộc đối kháng cực mạnh, tung hết sức lực để tung ra những đòn tấn công chất lượng tối đa. Cú đánh này cuối cùng lại bật về, cắt đứt sự phòng thủ của đối phương. Wow, thực ra, ở cú đánh này, Wang Chuqin đã chiếm thế thượng phong rồi. Ta hãy xem cú kéo vào giữa. Một đòn ra tay bằng forehand tay thuận. Fan Zhendong hoàn toàn phải chuyển sang phòng thủ rồi phản công trong thế bị động. Đó là một cú ra tay bằng backhand tay trái ngoài tầm kiểm soát của thân thể. 4 đều. Trong giai đoạn này, hai bên đối đầu căng thẳng trong những pha bóng xoáy lên. Hiện tại, Fan Zhendong vẫn đang chiếm ưu thế hơn. Đây quả thực là cuộc đối đầu kinh thiên động địa giữa các cao thủ hàng đầu. Tốt, giờ đây, cục diện đối với Wang Chuqin đã trở nên khá bị động rồi. Bóng dài về backhand, 70, lại là bóng dài.